Nhận đường chuyền của Công Vinh, Văn Toàn chỉnh thước ngắm và sau đó làm cú ra chân có chất lượng. Có thể phối hợp với nhau. Thành Trung. Ấy đó! Công Vinh mang vào nhưng không thể chạm vào bóng. Trước đó thì Văn Quyết cũng không thể thực hiện một pha dứt điểm. Rất nguy hiểm. Bàn thắng đã đến với Indonesia. Không hiểu sao những sai lầm của hàng phòng ngự vẫn luôn là nỗi ám ảnh của chúng ta. Niềm vui đến với số ít các cổ động viên của Indonesia và những cơn ám ảnh từ sai lầm của hàng phòng ngự. Rất nguy hiểm. Với trình độ của Lily Pali thì chúng ta phải cảm thấy may mắn khi vừa rồi anh đưa bóng vượt qua xà ngang. Đường chuyền nhạy cảm của Vinh, phía trong là Văn Quyết. Đó là Công Vinh. Rất khó ghi bàn trong những tình huống dứt điểm như vậy khi trước mặt Công Vinh là số đông hậu vệ của đối phương. Công Vinh. Nỗ lực của Công Vinh. Dứt điểm! Công Vinh! Không biết phải như nào chúng ta mới có bàn thắng đây. Cú đá của Vũ Minh Tuấn lại đến đúng vị trí của Meiga. Thành Lương. Đường chuyền. Vào! Bàn thắng của Vũ Văn Thanh. Cuối cùng thì bàn thắng cũng đã đến với chúng ta và chúng ta sẽ còn khoảng 10 phút nữa tính cả thời gian bù giờ để tìm kiếm bàn thắng thứ hai. Vermasia. Dedi Kusnanda là người có mặt. Trọng Hoàng. Minh Tuấn đột phá. Tuyệt vời! Nỗ lực tuyệt vời của cao thủ Việt Nam thật không thể tin nổi. Nhưng anh Dũng ạ, đó là sự công bằng của bóng đá. Tôi nghĩ là như vậy. Chính xác là như vậy. Chúng ta đã bỏ lỡ quá nhiều cơ hội và bây giờ thì đã được đền đáp. Trên lưng của Quế Ngọc Hải là cái tên Nguyên Mạnh và cao thủ đang đá với nỗ lực để khỏa lấp vị trí của Nguyên Mạnh. Không có gì phải chê trách cả. Thời gian thi đấu chính thức đã hết và hai đội Vietnam pun berhasil memenangkan pertandingan dengan skor 2-1 dan menjadikan agregat sama kuat 3-3. Pertandingan pun akhirnya dilanjutkan ke babak extra time. Nhưng đội bạn cũng đã rút ra những cầu thủ tấn công quan trọng nhất là Boaz Salosa, là Lily Pali và là Enric Vermasia. co cụm giống như những phút cuối của hiệp thi đấu chính thức nữa. Và hiệp phụ đầu tiên, trận bán kết lượt về giữa hai đội tuyển Việt Nam và Indonesia đã bắt đầu. Rizky Pora. Cú dứt điểm. Mỗi một lần đội bạn đá bóng chệch khung thành là một lần chúng ta thở phào. Không có lỗi việt vị. Không có lỗi việt vị. Cũng phải thông cảm cho Quế Ngọc Hải. Anh là một cầu thủ và đang là thủ môn bất đắc dĩ. Và tất nhiên một cầu thủ thì có thói quen chơi bóng bằng chân. Letusen và thủ môn bất đắc dĩ của chúng ta. Rất đáng tiếc vì đội bạn đã có bàn thắng. Cầu thủ trong áo số 25 Makanati vào cho đội tuyển Indonesia.
rất nguy hiểm. Phần thưởng cho cầu thủ trẻ này là một suất đá chính ở trận bán kết lượt về này. Công Phượng dứt điểm, cú đá rất kỹ thuật của Công Phượng. Đó là dấu ấn lớn nhất mà Công Phượng để lại từ lúc được vào sân. Trọng tài đã chính xác khi thổi phạt việt vị với Zambrun. Thậm chí là Thành Lương đang chấp nhận chơi thấp hơn để Văn Thanh có thể tham gia nhiều vào những tình huống tấn công. Việc Nguyên Mạnh bị đuổi quả là tai hại. Trọng tài người Trung Quốc vẫn quyết định cho đội tuyển Indonesia được hưởng quả penalty thứ 2 trong trận đấu này. 2 trận đấu, 4 quả penalty. Như vậy là trận đấu bán kết lượt về giữa hai đội tuyển Việt Nam và Indonesia đã khép lại. Chúng ta một lần nữa phải dừng bước ở vòng bán kết của giải đấu khu vực. Tỷ số của trận đấu lượt về này là 2-2 và Indonesia giành quyền vào chơi trong trận chung kết với chiến thắng 4-3 sau 2 lượt trận. Và xin cảm ơn các cổ động viên đã ở cùng với đội tuyển Việt Nam. Thật xúc động khi dù chúng ta bị loại nhưng những âm thanh Việt Nam vẫn vang lên trên các khán đài. Không giống như nhiều thất bại thường xảy ra trong bóng đá, các cổ động viên sẽ bỏ về ngay, nhưng chúng ta có thể thấy là trên các khán đài các cổ động viên vẫn níu lờ lại, bởi họ hiểu rằng ở trên sân đội tuyển Việt Nam đã thi đấu hết mình. Tất nhiên vẫn còn đó những vấn đề ở khâu phòng ngự, vẫn còn những vấn đề cần giải quyết ở khâu. Merebaknya isu Park Hang-seo merapat ke Timnas Indonesia ini sebenarnya sudah berhembus lama, tak lama setelah pelatih Korea tak memperpanjang kontrak di Vietnam. Induk Sepak Bola Indonesia, PSSI, disebut terbuka dengan kemungkinan merekrut Park Hang-seo sebagai pengganti Shin Tae-yong di Timnas Indonesia. Yang kebetulan saat itu PSSI belum memperpanjang kontrak Shin Tae-yong. Namun rumor Park Hang-seo merapat ke Timnas Indonesia perlahan menghilang. Seiring keputusan PSSI yang menambah masa bakti Shin Tae-yong hingga Juni tahun 2024 mendatang, menariknya isu soal Park Hang-seo kembali muncul. Bahkan dari salah satu media lokal negara asal Shin Tae-yong dan Park Hang-seo, Korea Selatan, yang mengangkat kembali isu tersebut. Kemungkinan Park Hang-seo merapat ke Timnas Indonesia sangat besar. Tak hanya itu, bahkan mantan pelatih Timnas Vietnam akan meraih kesuksesan lebih besar bersama Timnas Indonesia. Menurut MSN Korea, pelatih Park Hang-seo menerima tawaran yang sulit ditolak. Ada informasi mantan pelatih tim Vietnam Park Hang-seo menghadapi kemungkinan menjadi pelatih tim Indonesia, tinggal menunggu persetujuan. PSSI dikabarkan bersedia menerima sebagian besar keinginan Park Hang-seo. Coach Park diyakini sebagai pilihan terbaik untuk membantu tim Indonesia melaju ke level baru. Kini PSSI tinggal menunggu keputusan dari Coach Park. Lanjutnya, bak petir di siang bolong, kabar ini membuat publik Vietnam terhenyak dan tak bisa diam begitu saja. Lewat salah satu media lokal, ia pesimistis dengan kemungkinan Park Hang-seo melatih Timnas Indonesia. Menurut mereka peluang itu ada, tapi sangat tipis karena PSSI dinilai lebih percaya kepada Shin Tae-yong ketimbang mencari pelatih baru. Kemungkinan pelatih Park Hang-seo bisa memimpin tim Indonesia dalam waktu dekat sangat kecil dan PSSI akan terus menaruh kepercayaan pada Pak Shin Tae-yong ketimbang terburu-buru mencari pemimpin baru. Katanya,
PSSI memang baru saja menambah kepercayaan mereka terhadap Shin Tae-yong dengan memperpanjang masa bakti pelatih asal Korea itu. Tujuannya Piala Asia 2023 di Qatar dan kualifikasi Piala Dunia 2026. Namun tentunya tetap ada evaluasi. Nasib Shin Tae-yong akan ditentukan dari hasil dua agenda tersebut, semua kemungkinan pun bisa terjadi. Antara timnas Indonesia sukses di Piala Asia 2023 dan kualifikasi Piala Dunia 2026 yang membuat posisi Shin Tae-yong aman. Atau menuai hasil buruk hingga tak ada lagi perpanjangan kontrak untuk mantan pelatih timnas Korea Selatan di Piala Dunia 2018 Rusia itu. Timnas Indonesia U20 mulai mengepakkan sayap menuju Piala Dunia U20 2025 di Chili dan perjalanan itu akan dimulai ketika Garuda Muda berangkat pada Kamis tanggal 21 Desember tahun 2023 ke Qatar guna menimba ilmu di Aspire Academy sekitar 1 pekan. Nantinya ada 26 pemain yang dibawa training center ke Qatar. Sebanyak 26 pemain itu terdiri atas mayoritas alumnus timnas U17 di Piala Dunia U17 2023 dan juga beberapa pemain tambahan kelahiran 2005. Hal ini dikatakan pelatih timnas U20 Indra Syafri saat ditemui pewarta pada acara puncak turnamen Nusantara Open 2023 yang dimenangkan Persib Bandung U17 dengan skor 1-0 atas Bayangkara Presisi Indonesia FC U17 di lapangan Akademi Garuda Yaksa. Per hari ini kami memulai pembentukan timnas U20 menuju Piala Dunia U20 2025 di Chili. Dan langkah-langkah untuk persiapan ke sana sudah kami siapkan. Dan alhamdulillah hari ini juga kami memanggil 26 pemain terbaik yang ada di berbagai kegiatan sepak bola di Indonesia. Termasuk yang dilaksanakan hari ini, di Nusantara Open, kata Indra. Selama di Qatar, pelatih 60 tahun itu mengatakan akan melakukan serangkaian latihan untuk menemukan bakat-bakat terbaik dari 26 pemain yang ia bawa untuk persiapan panjang Piala Dunia U20 2025. Rampung dari Qatar, Arhan Kakak dan kawan-kawan akan melanjutkan TC di Jakarta sampai kompetisi sepak bola Indonesia Liga 1 kembali dimulai kembali yakni pada akhir Januari tahun 2024. Laga tunda pekan 23, dan awal Februari tahun 2024, pekan ke-24, mendatang. Karena waktunya pendek, Aspire kan kita tahu terkenal dengan sport science yang luar biasa. Kami akan memanfaatkan itu untuk melihat profil para pemain, melakukan semua elemen tes yang ada di situ, ucap Indra Syafri. Setelah itu lanjut training center, sesuai pembicaraan kami dengan Badan Tim Nasional. Kita lanjut TC di Jakarta sampai mulainya liga lagi, tambahnya. Pelatih kelahiran tanggal 2 Februari tahun 1963 itu lalu memaparkan rencana besarnya sebelum membawa Indonesia ke Piala Dunia U20 2025. Ia mengatakan, Piala AFF U19 2024 saat Indonesia menjadi tuan rumah adalah pijakan pertamanya sebelum membentuk tim dengan komposisi terbaik. Selanjutnya, bakal ada kualifikasi Piala Asia U20 2025. Jika lolos ke putaran final Piala Asia U20, Indonesia harus lolos sampai babak semifinal untuk lolos otomatis ke Piala Dunia U20 2025. Tim ini disiapkan pada 2024. Itu ada kalendernya namanya AFF U19 di awal Juli kita sebagai tuan rumah. Itu langkah awal kita lihat evaluasi pertama kita di situ. Setelah itu ada kualifikasi AFC untuk bisa lolos ke Piala Asia. Setelah itu pada 2025 akan mencari peserta 4 besar di Asia yang mewakili Asia untuk menjadi peserta Piala Dunia U20 2025 di Chili. Langkah-langkah itu yang akan kami lalui nanti, jadi dimulai pada Juli di AFF. Soal Piala Dunia U20 2025, Indra merasa cukup optimistis dapat lolos ke putaran final turnamen yang dimainkan di Chili itu.
Optimisme ini didasari karena ia pernah hampir membawa timnas U19 generasi Egy Maulana Fikri lolos ke Piala Dunia U20 2019 meski saat itu timnya yang tinggal selangkah lagi dihentikan oleh Jepang dengan skor 0-2 di perempat final di Piala Asia U19 2018. Bismillah akan kami usahakan. Dengan anak-anak U17 di Piala Dunia kemarin, kami optimistis. Beban dan tugas itu akan kami emban dengan baik. Mari saling menguatkan dan kritisi para pemain yang ada di tim ini, ujar Indra Syafri.